về tiếng kêu của con vật nha. Cô có ngôi nhà này. Xuân Trường ơi, bây giờ trời tối rồi đấy. Bây giờ đúng rồi, chúng ta đưa các con vật đi vào chuồng đi ngủ nha. Được không? Vô chuồng này, vô chuồng đi ngủ nha. Nào, cô có này, xem con Si nha. Con Si vào chuồng đi ngủ đầu tiên nào. Ùm bo. Con gì đây? Là con. Sai rồi, đây là con bò. Đúng rồi, con bò. Bò kêu ùm bo. Đúng rồi, bò kêu rất giỏi. Ok, bò vào chuồng đi ngủ nào. Chích. Bùm. Rồi tiếp nha. Xem con gì tiếp theo nào. Nào, xem con gì kêu nha. Út ít. Con gì kêu vậy? Lần. Rồi lần kêu thế nào? Út ít. Rất giỏi. Rồi, cho lần vào chuồng đi ngủ nào. Bùm. Con gì vậy? Xuân Trường biết con gì không? Đúng rồi, con gì nhỉ? Con gà. Rất giỏi. Con gà gáy thế nào? Gà gáy thế nào nào? Giỏi quá. Rồi, cho gà vào chuồng đi ngủ nào. Chích. Đây nào. Meo. Con gì đang kêu meo vậy nhỉ? Con mèo. Con mèo kêu thế nào? Kêu mèo. Rất giỏi. Nào, cho mèo vào chuồng đi ngủ nha. Con gì nào? Cạp. Con gì kêu cạp vậy? Con gì kêu cạp là nhỉ? Con vịt. Đúng rồi. Con vịt kêu thế nào? Kêu cạp. Rất giỏi. Cho vịt vào chuồng đi ngủ nha. Giỏi quá. Nào, cho cả con vật ngủ nào. Trời sáng rồi. Bây giờ chúng ta đưa các con vật đi tìm kiếm thức ăn nha. Nào, cho cả con vật ra đi tìm kiếm thức ăn nào. Xem con gì ra đầu tiên nào. Con gì đây? Mèo kêu thế nào? Mèo kêu thế nào? Mèo. Rất giỏi. Rồi, cho mèo tìm kiếm thức ăn nào. Chích. Rồi. Xem con gì thức dậy tiếp theo nha. Rồi. Con gì đấy? Con vịt. Đúng rồi, vịt kêu thế nào? Vịt kêu rất giỏi. Nào, cho vịt tìm kiếm thức ăn nào. Chích. Rồi. Xem con gì ta tiếp theo nha. Con gì đấy? Con gì? Con gà. Con gà gáy thế nào? Giỏi quá. Rồi, tiếp nào. Rồi, đúng rồi. Xem nha, con gì ta tiếp theo nào. Con gì tiếp theo nhỉ? Con gì đây? Đúng rồi, con lần kêu thế nào? Út ít. Lần kêu thế nào? Út ít. Giỏi quá. Lần kêu thức ăn này. Con gì ra cuối cùng đấy nhỉ? Con gì đây? Con gì ra cuối cùng nào ạ? Đúng rồi, bò kêu thế nào? Bò. Giỏi quá. Con bò kêu bò. Đúng rồi, rất giỏi. Rồi. Cả con vật ra ngoài đi kiếm thức ăn hết rồi. Nè, bây giờ cô và con sẽ cùng nghe xem. Đây là tiếng kêu của cả con vật gì nhá. Được không? Dạ. Rồi xem nha. Con gì kêu vậy nhỉ? Con gì kêu vậy? Con Em không nghe cái gì ạ. nghe lại nha.
gì kêu meo meo đấy? Con cọp. Sai rồi, meo meo mà. Mèo. À đúng rồi, con mèo, giỏi quá. Tiếp nào. Con cọp. Rất rồi, tiếp tục nha. Con gì đang kêu vậy nhỉ? Con bò. Con ngựa. Con ngựa. Đúng rồi, tiếp nha. Con vịt. Rất rồi. Con gà. À, giỏi quá. Tiếp nha. Con gì đang kêu bò, bò đấy, con gì? Con bò. Rất rồi. Tiếp nha. Con vịt. Con gì kêu? Con quà. Con quạ. Tiếp nào. Con gì đang kêu ếch ục, ếch ục? Con gì vậy? Con cá. Con gì kêu ếch ục, ếch ục? Con Con ếch. ếch. Đúng rồi, rất rồi. Rồi. Bây giờ con nào bây giờ con nói tiếng kêu các con vật thông qua thẻ tranh cho cô nha, được không? Được. Rồi, rất rồi. Nào, con gì đây? Đây là con gì? Em hiểu rồi. Con gì đây nào? Meo meo meo, rửa mặt như mèo. Con gì đây nhỉ? Con mèo. Con mèo bị cướp. Con mèo kêu thế nào? Biết mọi người đến cướp ăn. Không phải, mèo kêu thế nào nhỉ? Mèo kêu meo. Mèo mèo mèo. À đúng rồi, rất rồi. Sâu. Mèo kêu meo meo. Thế nào? Con gì đây nhỉ? Con Lợn. à lần kêu thế nào? Lần kêu ụt Út ít. đúng rồi. Tiếp nào. Mở ra. Bò. Bò kêu thế nào? Bò Bò. bò. Rồi bò kêu thế nào? Ít. Bò. Bò. Đúng rồi, ụt ít là con lợn nha. Con bò kêu bò. Bò. Giỏi quá. Mở ra. Con gì đấy nhỉ? Con cọp. Chó sủa thế nào? Chó sủa Con sủa. thế nào nhỉ?